Đã bao giờ bạn giật mình nhìn sang người đồng nghiệp đứng kế bên chuyền và cảm thấy họ vừa quen vừa lạ chưa? Họ dẫn đến đúng 7 giờ sáng, về đúng 6 giờ chiều. Họ đứng đúng vị trí, thao tác đúng quy trình, sản lượng vẫn đạt mức trung bình. Nhìn bên ngoài, mọi thứ rất hoàn hảo. Nhưng nếu bạn nhìn sâu vào đôi mắt họ, bạn sẽ thấy một sự trống rỗng đến lạnh người. Họ không còn ở đó nữa. Cơ thể họ đang đứng chuyền, tay họ vẫn cầm sản phẩm, mắt họ đang soi lỗi hàng, nhưng tâm trí họ đã bay đi một nơi nào đó từ rất lâu rồi. Họ giống như một chiếc máy tính đang chạy ở chế độ ngủ. Đèn vẫn sáng, quạt vẫn quay, nhưng bên trong chẳng có một chương trình nào đang chạy. Hôm nay hãy cùng tôi bóc tách một trạng thái tê liệt tâm lý này, không phải để chỉ trích, mà để hiểu xem tại sao một con người đầy nhiệt huyết lại có thể biến thành một cỗ máy vô hồn như vậy. Bạn có từng rơi vào trạng thái này chưa? Bạn làm xong hàng chục sản phẩm, nhưng khi dừng tay, bạn không hề nhớ mình đã làm nó như thế nào. Đó là khi bộ não của bạn đã chuyển sang chế độ tự động hóa hoàn toàn. Tay bạn di chuyển theo quán tính, mắt bạn quét lỗi theo phản xạ. Có người đứng cạnh nói chuyện, bạn cũng không nghe rõ. Có người nhắc, bạn phản ứng chậm hơn. Bạn vẫn phản ứng khi có tiếng động lớn, nhưng đó chỉ là phản ứng của tủy sống, chứ không phải là của ý thức. Không phải bạn ngu đi, mà là bạn đã tắt. Sự thật là bạn không còn làm việc, bạn đang vận hành theo thói quen. Quản lý thường nhìn vào những người này và gắn cho họ một cái mác là lười biếng, thiếu ý thức, thiếu trách nhiệm. Nhưng tôi biết họ sai hoàn toàn. Vấn đề là không nằm ở thái độ, mà là họ không còn thấy lý do để làm tốt. Những người này thường là những người từng rất cố gắng. Họ từng nhanh nhất chuyền, từng đề xuất thay đổi, từng hy vọng rằng nếu mình cố gắng thêm một chút, lương sẽ tăng, vị trí sẽ khác, hoặc ít nhất là được tôn trọng hơn. Nhưng rồi năm tháng trôi qua, lương chỉ tăng theo quy định tối thiểu, vị trí vẫn dậm chân tại chỗ. Những nỗ lực của họ bị coi là hiển nhiên, còn sai sót nhỏ thì đem ra phê bình trước tập thể. Khi một con người nhận ra rằng nỗ lực 120% hay 80% thì kết quả nhận về cũng y hệt nhau, bộ não của họ sẽ tự đưa ra một quyết định tàn nhẫn: ngừng đầu tư cảm xúc. Khi kỳ vọng bị chết đi, động lực của họ cũng chết theo. Họ không lười đi, họ chỉ đang trả đúng số tiền mà công ty đã định giá cho họ. Bạn có biết cơ chế nhảy cầu chì của não bộ không? Đây là một kiến thức tâm lý quan trọng. Não người có một cơ chế tự bảo vệ. Khi bạn bị đặt vào trong một môi trường quá nhàm chán, lặp đi lặp lại và đầy áp lực trong một thời gian quá dài mà không có phần thưởng, não bạn sẽ tự động nhảy cầu chì. Nó sẽ giảm cảm xúc để bạn không còn thấy đau khi bị chửi, giảm chú ý để bạn không bị phát điên vì sự đơn điệu, giảm suy nghĩ để tiết kiệm năng lượng cho việc sinh tồn cơ bản. Nó giống như việc bạn đi xe máy trong sương mù, bạn phải hạ kính xuống và chạy chậm lại để bảo vệ mình. Trạng thái vô hồn ở xưởng thực chất là một cách để bạn không bị kiệt sức hoàn toàn. Bạn không tệ đi, bạn chỉ đang cố gắng sống sót trong một môi trường không có phần thưởng cho sự sáng tạo. Cái giá của việc này là bạn trở nên tê liệt, không vui, không buồn, chỉ còn lại là một sự tồn tại mờ nhạt. Giai đoạn đầu của sự thất vọng, bạn còn thấy bực bội, bạn còn muốn cãi lại tổ trưởng, bạn còn thấy gai mắt khi thấy hàng hư hỏng. Đó vẫn là dấu hiệu của sự sống. Nhưng khi bạn bước sang giai đoạn không còn quan tâm, đó mới là lúc đáng sợ nhất. Ca trưởng gào thét, bạn nhìn xuống đất và đếm nhịp máy. Công ty thông báo cắt giảm phúc lợi, bạn nhún vai, sao cũng được. Hàng lỗi hàng lọt, bạn vẫn đẩy đi cho người sau, vì việc của tôi tới đó là hết. Lúc này, sự thờ ơ không còn là vũ khí tự vệ, nó đã biến thành một cái lớp giáp sắt giam cầm chính bạn. Bạn không còn muốn sửa lỗi,
không còn muốn cải thiện bản thân, bạn rút lui hoàn toàn khỏi công việc ngay khi bạn vẫn đang cầm dụng cụ trên tay. Bạn đã tự biến mình thành một người lạ ngay trong chính cuộc đời của mình. Cái suy nghĩ không đủ đau để nghĩ, không đủ sống để thay đổi. Đây là bi kịch của rất nhiều anh em làm công nhân lâu năm. Trạng thái tâm lý rời đi này, nó không giống như một cú sốc lớn khiến bạn phải viết đơn nghỉ việc ngay lập tức. Nó diễn ra âm thầm như rỉ sét ăn mòn khung sắt. Bạn vẫn nhận lương mỗi tháng dù không cao. Bạn vẫn có bạn bè dù chỉ là xã giao. Mọi thứ vẫn tạm ổn. Chính cái sự tạm ổn này là một cái bẫy. Bạn không đủ đau khổ để dứt áo ra đi tìm hướng mới, nhưng bạn cũng không đủ năng lượng để làm việc một cách thăng hoa. Nơi mà tuổi trẻ của bạn trôi qua trong sự im lặng của những tiếng máy. Thứ duy nhất trôi đi nhanh chóng khi bạn đứng yên chính là tuổi của bạn. Không có tiếng nổ nào báo hiệu bạn đã chết bên trong. Chỉ là mỗi ngày bạn mất đi một chút tò mò. Mỗi ngày bạn bớt đi một chút nụ cười. Mỗi ngày bạn thấy tương lai thu hẹp lại bằng đúng kích thước của cái chuyền bạn đang đứng. Nhiều người nghĩ tôi chỉ làm tạm thôi, khi nào có cơ hội tôi sẽ sống lại. Nhưng bạn ơi, tâm trí con người cũng giống như cơ bắp vậy. Nếu bạn để nó ở chế độ ngủ quá lâu, đến lúc bạn muốn tỉnh dậy, nó sẽ bị teo tóp và không còn điều khiển được nữa. Có một sự thật mà ít ai trong chúng ta dám thừa nhận. Không có cái xưởng nào có đủ quyền lực để giam cầm một con người suốt đời. Cái thẻ từ bạn quẹt mỗi sáng không phải là cái xiềng xích. Cái hợp đồng lao động không phải là bản án chung thân. Nhưng tại sao chúng ta vẫn ở đó năm này qua tháng nọ, dù tâm trí đã nghỉ việc từ lâu? Đó là vì chúng ta đã quen với việc đứng yên. Bạn than thở rằng xưởng chán, lương thấp, tổ trưởng hắc ám. Nhưng sau giờ tan ca, bạn có dành nổi 30 phút để tìm một hướng đi mới không? Hay bạn lại chìm vào những video ngắn, những cuộc vui vô bổ để quên đi thực tại? Sự thật thẳng thắn là bạn không kẹt. Bạn chỉ đang chọn cái khổ quen thuộc thay vì chọn cái khó mới mẻ. Đứng yên trong một vũng bùn thì dễ hơn là nỗ lực bò ra khỏi nó. Người chọn cách nghỉ việc thật sự, họ có thể đối mặt với khó khăn tiền bạc, với sự bấp bênh. Nhưng họ có một thứ vô giá, sự chuyển động. Họ đang đi, và khi đi, họ có cơ hội gặp những con đường mới. Còn người chết bên trong, tức là những người vẫn ở lại ở xưởng nhưng đã tắt đi mọi ý chí, họ mới là người gặp nguy hiểm nhất. Người nghỉ việc có thể bắt đầu lại từ con số 0. Người chết bên trong đang tự trừ dần dần giá trị của mình xuống số âm. Khi bạn ngừng suy nghĩ, ngừng học hỏi ngay tại chỗ làm, bạn đang tự biến mình thành một phế liệu công nghiệp. Sau 5 năm, 10 năm, khi cái xưởng đó đóng cửa hoặc thay thế bạn bằng robot, bạn sẽ bước ra đời với một đôi tay ghẹo gã và một cái đầu trống rỗng. Lúc đó, cái chết bên trong mới thực sự trở thành cái kết bi thảm bên ngoài. Đừng đổ lỗi hoàn toàn cho cái máy hay băng chuyền. Xưởng có thể lấy đi mồ hôi, nhưng nó không hề lấy đi khả năng suy nghĩ nếu bạn không cho phép. Nhiều anh em mình chọn cách tắt não vì cho rằng như thế sẽ đỡ mệt hơn. Đúng, nó đỡ mệt lúc đó, nhưng nó làm bạn nguội lạnh đi với cuộc đời. Bạn chọn không học thêm kỹ năng mới vì mệt. Bạn chọn không đọc một cuốn sách vì buồn ngủ. Bạn chọn không thử làm việc khác đi vì sợ bị để ý. Cái dễ dàng của việc buông xuôi hôm nay chính là cái bẫy nợ cho tương lai. Mỗi ngày bạn đứng chuyền như một cái xác không hồn. Bạn đang gửi một thông điệp vào tiềm thức của mình rằng mày chỉ xứng đáng với vị trí đó thôi, đừng mơ mộng nữa. Và dần dần bạn tin vào điều đó thật. Nghe tới đây, có lẽ bạn sẽ nghĩ, nói thì hay, không làm thì cạp đất ăn à. Tôi hiểu, không phải ai cũng có đủ điều kiện để viết đơn nghỉ việc ngay ngày mai. Cơm áo gạo tiền là một thực tế tàn khốc. Nhưng có một bí mật mà những người làm công nhân thành công thường giữ cho riêng mình. Bạn có thể đứng ở xưởng,
nhưng không được để mình xưởng hóa. Làm thế nào để không tắt tiện tâm trí? Là làm việc có ý thức. Thay vì làm như robot, hãy quan sát cái máy vận hành, hỏi tại sao nó hỏng, làm sao để tối ưu hóa thao tác, biến công việc nhàm chán thành một cuộc thí nghiệm nhỏ. Tận dụng thời gian chết. Trong lúc tay làm theo quán tính, hãy dùng tai để nghe podcast, nghe sách nói, học một ngôn ngữ mới, hoặc đơn giản là suy nghĩ về kế hoạch cho ngày mai. Đặt ra một mục tiêu ngoài xưởng. Bạn đi làm để tích lũy vốn mở tiệm tạp hóa, để lo cho con đi học nghề. Hãy luôn giữ mục tiêu đó trước mắt. Khi có mục tiêu, công việc ở xưởng chỉ còn là một phương tiện, không còn là một cái lồng sắt. Chỉ cần bạn có một chuyển động nhỏ trong suy nghĩ, bạn đã khác biệt so với hàng ngàn bóng ma xung quanh rồi. Hãy dành ra 1 phút tan ca, ngồi lại quán nước và tự hỏi mình 3 câu này. Lần cuối cùng bạn cảm thấy mình tự hào vì làm tốt một việc gì đó dù nhỏ là khi nào? Lần cuối cùng mình tò mò về một thứ gì đó ngoài công việc ở xưởng là khi nào? Nếu ngày mai xưởng này biến mất, mình còn lại gì ngoài đôi bàn tay đã quen làm một việc duy nhất? Nếu bạn không thể trả lời, hoặc câu trả lời là không nhớ, thì bạn đã rời khỏi chính mình từ rất lâu rồi. Bạn không chỉ rời khỏi công việc, mà bạn đang rời khỏi con người đầy ước mơ mà bạn từng là năm 18, 20 tuổi. Đừng mong chờ một ông tổ trưởng tốt bụng đến vỗ vai bạn bảo: "Này, em có tài đó, đừng phí cuộc đời ở đây nữa." Cũng đừng mong chờ công ty sẽ đào tạo bạn thành một chuyên gia. Công ty cần bạn là một mắt xích ổn định, không cần bạn quá thông minh để rồi bạn sẽ bỏ họ mà đi. Hệ thống được thiết kế ra để giữ bạn ở trạng thái vừa đủ kỹ năng để làm việc, vừa đủ mệt để không kịp nghĩ chuyện khác, vừa đủ lương để không dám nghĩ. Nếu bạn không tự bật công tắc tâm trí của mình lên thì sẽ không có ai giúp bạn cả. Sự thức tỉnh phải đến từ bên trong, từ cái nỗi sợ rằng mình không muốn 10 năm nữa vẫn đứng ở vị trí này với một tâm hồn đã mục nát. Bạn có thể vẫn đi làm ngày mai, vẫn đứng chuyền, vẫn làm việc như mọi ngày. Điều đó không sai, vì đó là trách nhiệm với gia đình. Nhưng có một điều bạn phải tự hỏi mình còn ở đó không? Không phải là cơ thể, mà là đầu óc, là suy nghĩ, là con người bạn. Nếu bạn chỉ còn làm theo thói quen, không còn muốn tốt hơn, không còn muốn khác đi, thì bạn không chỉ mất động lực, mà là bạn đang mất chính mình. Và điều đáng sợ nhất không phải là làm một công việc tệ, mà là trở thành một con người không muốn thay đổi. Bạn chưa nghỉ việc, nhưng nếu bạn đã ngừng suy nghĩ, ngừng cố gắng, thì bạn đã rời khỏi công việc đó từ rất lâu rồi.